Xin chào các bạn. Trong những video trước cũng được rất nhiều bạn yêu cầu và thích có một con diều theo dáng kinh môn, nên trong video này chúng tôi sẽ tiếp tục làm một con diều có kiểu dáng giống như thế. Để làm được con diều này, tôi sẽ chọn hai thanh tre có chiều dài 2,50 m rồi đem vót chúng thành dạng hình vuông với bề dày khoảng 1,2 cm, rồi lấy một thanh tôi sẽ làm dấu ở giữa chính tâm, và từ tâm này ta sẽ đo qua hai bên 11 cm, rồi từ dấu vừa có tôi sẽ vót ra bên ngoài theo dạng tròn, từ điểm vót sẽ nhỏ dần về phía cuối khoảng hơn 2 mm và vót nửa bên còn lại của thanh tương tự giống như vậy. Rồi lấy thanh thứ hai, tôi cũng sẽ vót cho được kích cỡ tương đương với thanh trước. Như thế chúng ta đã hoàn thành được hai khung cánh cho diều. Để có thanh cán, tôi sẽ chọn một thanh với chiều dài 1,20 m. Thanh này sẽ có những mắt tre ở trên cùng một đường thẳng nên khá cứng chắc, rồi vót qua thành dạng hình vuông có bề dày 1,3 cm. Với phần đuôi, tôi sẽ lấy hai thanh tre khác có chiều dài 1,80 m, rồi cẩn thận vót chúng thành dạng tròn với đường kính khoảng 5 mm. Sau đó, lấy một thanh, tôi sẽ đo từ đầu ngoài vào trong 11 cm và làm giống vậy với đầu còn lại ở phía bên. Rồi dùng một cái thùng có dạng hình tròn, ta sẽ đặt thanh này vào bề mặt cong của thùng và cẩn thận nắn đều cho đến khi thật mềm dẻo, rồi khép hai dấu có ở trên thanh vào nhau. Dùng dây, tôi sẽ buộc lại tại vị trí này và ra được một vòng tròn trông như thế. Để vòng được cố định, tôi cũng sẽ buộc thêm dây giằng qua như bạn đang thấy, và lấy thanh tiếp theo, ta cũng làm tương tự giống như thanh trước. Tuy nhiên, đuôi diều này cần phải rộng qua hai bên nên tôi cũng cần lấy một thanh nữa có chiều dài 1 m rồi vót thành dạng hình vuông với bề dày khoảng 8 mm. Thanh này sẽ được dùng làm trục chịu lực kết nối cho hai vòng, và để từ vòng đuôi dưới được nối liền lên cánh trên, tôi cũng cần dùng hai thanh nữa có dạng vuông với đường kính 6 mm và chiều dài 60 cm. Vậy là xong, chúng ta đã có đủ toàn bộ khung cho con diều này. Bây giờ tôi sẽ cần kết nối tất cả lại với nhau. Ta sẽ ước lượng từ đầu trên thanh cán xuống khoảng 14 cm, rồi đặt giữa tâm thanh cánh vào dấu vừa có, dùng dây buộc cố định tại đó và đo từ thanh vừa có xuống bên dưới 54 cm. Ta sẽ đặt thanh cánh thứ hai vào dấu vừa tạo để cố định lại. Sau đó, từ bên ngoài đầu cánh, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau, dùng dây ta sẽ buộc chặt và làm tương tự như thế với đầu cánh ở phía bên. Xong rồi, đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh 35 cm và từ đầu ngoài hai bên cánh vào trong 17 cm. Tôi sẽ buộc dây giằng qua ở các dấu vừa có để điều chỉnh bề rộng của cánh được như ý muốn. Tiếp theo, ta sẽ làm dấu trên thanh cán ở giữa bụng diều và dùng một đoạn dây dài. Tôi sẽ buộc một đầu vào vị trí giao nhau bên ngoài đầu cánh, rồi đưa dây về dấu vừa tạo, quấn một vòng qua thanh, sau ta kéo mạnh tay để phía bên ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên và đưa dây qua đầu bên. Ta cũng sẽ buộc tương tự như vậy, rồi chia đều các khoảng ở cánh. Tôi sẽ buộc thêm dây giằng qua để tăng thêm độ chắc chắn cho cánh diều. Sau đó, từ thanh cánh dưới, tôi đo xuống 40 cm và để giữa tâm thanh đuôi vào dấu vừa có và buộc cố định. Xong rồi, từ hai bên đầu ngoài của thanh này, tôi sẽ đo vào trong 15 cm rồi đặt vị trí giao nhau của hai vòng vô dấu vừa tạo và dùng dây buộc lại như bạn đang thấy ở đây. Với phần dư ra ở phía trên, tôi sẽ lấy hai thanh dài 60 cm, xếp chúng vào bên ngoài đoạn dư ra của hai vòng rồi buộc cố định, đồng thời đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh dưới 18 cm rồi xếp đầu còn lại của hai thanh vào dấu, tôi buộc chặt tại đó. Ở phần bẹ diều, ta cũng cần buộc dây giằng qua để giữ hai thanh được ổn định và nhỏ keo lại ở tất cả các mối đã buộc. Như thế, chúng ta đã có được một khung diều theo kiểu dáng kinh môn. Để may áo cho diều, tôi sẽ lấy một miếng vải có bề rộng đủ để phủ qua toàn bộ cánh diều. Tại các vị trí giao nhau ở cánh, tôi sẽ cắt vải được vào tới khung. Việc này sẽ giúp vải được ôm sát vào trong khung diều, rồi dùng kẹp, tôi kẹp đều xung quanh cánh để vải được căng đều. Sau đó, dùng kim chỉ may lại cho tới khi xong toàn bộ phần cánh và đuôi. Như thế, chúng ta đã có được một con diều giống với dáng kinh môn, nhìn rất thú vị. Để nối dây cho diều, tôi sẽ đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh trên 10 cm. Ta sẽ dùi lỗ thông qua ở hai dấu vừa tạo, dùng một đoạn dây, tôi sẽ buộc vào hai lỗ vừa có, sao cho khi buộc xong, giữa tâm dây này sẽ ra tới giữa bụng diều và có dạng như hình chữ V. Rồi dùng một đoạn dây nữa có chiều dài bằng 3 lần bụng diều, ta sẽ buộc thành vòng ở một đầu và xỏ qua giữa dây lúc trước, siết chặt lại. Với đầu còn lại của dây, ta sẽ buộc vào thanh cán phía bên dưới cánh diều. Lấy thêm một đoạn dây khác, tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu, rồi xỏ qua giữa dây vừa có, ta cũng sẽ siết lại cho chặt. Với đầu dây còn lại, tôi buộc nó vào một đoạn cây ngắn. Vậy là xong, chúng tôi có thể đem diều di chuyển ra ngoài đồng. Sau đó, tôi cần điều chỉnh lại diều một chút và để bạn ấy cầm diều đi. Lúc này, tôi lại cảm thấy khá hồi hộp với con diều bụng nhỏ xíu và vòng đuôi to đùng như thế. Liệu nó có bay được không? Lên đi! Tôi giật mình, cầm dây, chạy thật nhanh. Quay đầu nhìn lại, con diều đã lao vút lên không trung. Dừng lại, tôi cầm dây giật giật cho con diều được căng gió. Bạn thấy, ở khoảng cách này, con diều bồng bềnh và khoe dáng trông rất đẹp.
Sau một thời gian đón gió, dường như tôi và Diều có lẽ đã hiểu nhau. Lúc này, con Diều trông có vẻ đã thân thiện hơn. Chúng tôi cùng nhau vui chơi ở một khoảng cách rất gần, làm tôi quên đi cảm giác hồi hộp ban đầu từ lúc nào không hay. Giờ thì tôi đã có đủ tự tin để thả thêm dây dài ra, cho Diều được bay thật cao và ngắm nhìn con Diều bay trong nắng chiều trông rất đẹp.